Trong tập 11 của Chainsaw Man, Aki ký kết giao ước với ác quỷ tương lai, cho phép con quỷ cư ngụ trong mắt phải của anh. Đổi lại anh có thể nhìn thấy vài giây trong tương lai, mở ra một lợi thế chiến thuật mới. Kishibe đối chất với Makima, ám chỉ rằng cô đã biết trước về cuộc tấn công của Katana Man nhưng cố tình để nó xảy ra, làm dấy lên nghi ngờ về động cơ thực sự của cô. Katana Man được hỗ trợ bởi ông nội, điều khiển một đội quân thây ma, tăng thêm mối đe dọa cho nhóm thợ săn quỷ. Các thành viên mới của đội đặc nhiệm 4 được giới thiệu, bao gồm ác quỷ cá mập, ác quỷ bạo lực, ác quỷ nhện và Angel Devil cũng là người bạn thân của Aki. Trong trận chiến nhóm đối đầu với Akan, người sử dụng ác quỷ rắn để phun ra ác quỷ ma, vốn được cung cấp năng lượng từ Himeno. Dù có giao ước mới với ác quỷ tương lai, Aki nhận ra ác quỷ ma của Himeno quá mạnh, vượt ngoài khả năng đối phó của anh, tạo nên một bầu không khí căng thẳng và bi kịch.